Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories like this never end. No, they don't fade away. So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding on. And I'll be right there, close to the sun, close to the sun. Close to the sun. Here's to the ones who let shine through the rain, the ones who stood for something more. We won't forget your names. The tide is high, say goodbye, we're setting sail. And all those midnight secrets told, we'll take them to the grave. So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding on. And I'll be right there, close to the sun, close to the sun. Close to the sun. So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding on. And I'll be right there, close to the sun, close to the sun. Hello, temporary tattoo. Thank you. 여기 핸드폰 물어보자. 사진 가본 거. 사진 가면 제일 없다고 반짝이는 거. Ôi, từ từ mẹ từ từ. 어때? Từ từ đi á, không biết kịp đâu cả. Bơ mà đá bóng nữa. Đã bơ rồi còn đá bóng. Vậy cái điều hôm nay là 3 cây nữa là còn ống 1, 2 cây là quà nhỏ, 3 cây là mấy gấu này nè.
Càng cái chân mình càng nhiều đúng không? Vậy nó biển đầu giờ hôm nay cho mình đấy ạ. 3 cây ngày hôm nay còn gì ạ? Mình nghe không nhầm đâu ạ. Tiếp tục mình tham gia, tiếp tục mình tham dự nha. Em muốn tiền quá, em muốn tiền lần sau rồi. Hi, you welcome. Thank you. You welcome. Hi. Và một vài Hello. Kia 35.000 trăm. Hello, good massage. See you tomorrow. Đây mà chị. Sắp xỉ nữa thôi là đó. Không, em cắt từ kia ra.
chạm nhạc nổ lạc nam tất tiên hai tay biệt thự một người du ngút chìm dưới giấc mơ đau tổ liền nè, cho hai cái cây nữa nè. Hello, dim sum, bánh mì. Taco. Hello. Có bán bao món chị. Không ai bán không? Hello, you baby. Bye. Hello, anh Nguyễn. Hello. Hẹn gặp tao quá. Ở đây. Sen travel đến nhất sen. Nó tầm tay á. Tao có gì là tính. Cảm ơn cô nhiều. Có gì thì tôi có một khi nó chỉ có 35.000 giờ mua là tối mặt thôi mà con chỉ mua gì mặt mà chỉ dặn chỉ xài nó. 아니야, 언니 이거 끼냐고 편하잖아. 이거 맞았어. 이걸 달라고. 아까 가게는
Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories like this never end. No, they don't fade away. So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding on, and I'll be right there, close to the sun, close to the sun. Close to the sun. Here's to the ones who let shine through the rain, the ones who stood for something more. We won't forget your name.